Chào các em, hôm nay chúng ta tiếp tục học chữ cái qua bài thơ. Chữ cái hôm nay chúng ta học là chữ hờ. Chữ hờ trong tiếng Việt phát âm là hờ, hờ, hờ. Các em phát âm xem nào. Hờ, hờ, hờ. Đúng rồi, hờ, hờ, hờ. Các em nghe và đọc thơ theo cô nhé. Con chim hay hát, nó hát cành đa, nó ra cành trúc, nó rúc cành tre, nó hát lê te. Con chim hay hát, nó hát cành đa, nó ra cành trúc, nó rúc cành tre, nó hát lê te. Các em đọc lại nào. Con chim hay hát, nó hát cành đa, nó ra cành trúc, nó rúc cành tre, nó hát lê te. Con chim hay hát, nó hát cành đa, nó ra cành trúc, nó rúc cành tre, nó hát lê te. Con chim hay hát, nó hát cành đa, nó ra cành trúc, nó rúc cành tre, nó hát lê te. Con chim hay hát, nó hát cành đa, nó ra cành trúc, nó rúc cành tre, nó hát lê tê. Con chim hay hát, nó hát cành đa, nó ra cành trúc, nó rúc cành tre, nó hát lê tê. Con chim hay hát, nó hát cành đa, nó ra cành trúc, nó rúc cành tre, nó hát lê tê. Qua bài thơ trên các em thấy chữ hờ xuất hiện ở từ nào? Chim hay hát cành. Đúng rồi, các từ có chữ hờ là chim hay hát cành. Các em giỏi lắm. Các em có biết từ ngữ nào trong cuộc sống có chữ hờ nữa không? Hoa hồng, con hổ, cá heo. Đúng rồi, hoa hồng, con hổ, cá heo. Các em giỏi lắm. Các danh từ tiếng Việt có chữ hờ ví dụ như hải quân. Hải quân. Hải quân. Hải đảo. Hải đảo. Hải đảo. Hang động. Hang động. Hang động. Hành tinh. Hành tinh. Hành tinh. Hành tây. Hành tây. Hành tây. Con heo. Con heo. Con heo. Con heo. Các tính từ tiếng Việt có chữ hờ ví dụ như hoàn hảo, hoan hỷ, hoàn mỹ, hoang vắng, hồn nhiên, huyền diệu. Hoàn hảo, hoan hỷ, hoàn mỹ, hoang vắng, hồn nhiên, huyền diệu. Các động từ tiếng Việt có chữ hờ ví dụ như hái hoa, ham thích, hành quân, hát, hiểu biết, hát hơi. Hái hoa, ham thích, hành quân, hát, hiểu biết, hát hơi. Các em nhớ chưa nào? Còn nhiều từ nữa, chúng ta sẽ học tiếp trong cuộc sống hàng ngày. Chúng ta đọc lại bài thơ nào. Con chim hay hát, nó hát cành đa, nó ra cành trúc, nó rúc cành tre, nó hát lê tê. Con chim hay hát, nó hát cành đa, nó ra cành trúc, nó rúc cành tre, nó hát lê tê. Con chim hay hát, nó hát cành đa, nó ra cành trúc, nó rúc cành tre, nó hát lê tê. Con chim hay hát, nó hát cành đa, nó ra cành trúc, nó rúc cành tre, nó hát lê tê. Con chim hay hát, nó hát cành đa, nó ra cành trúc, nó rúc cành tre, nó hát lê tê. Bài học của chúng ta đến đây hết rồi, hẹn các em ở bài học tiếp theo nhé. Chúc các em luôn mạnh khỏe, chăm ngoan và học giỏi nhé. Hãy like và đăng ký kênh để học nhiều bài học thú vị nhé các em.